Trước tiên hãy xem video. Đang bình thường chờ đèn đỏ thì xe tải phía sau phanh gấp, hàng hóa đổ ập xuống, xe nỏ phía trước bị xuyên tâm như mũi tên, kính chắn gió sau vỡ tan ngay lập tức. Người trong xe đang trong tình trạng nguy cấp. Không chỉ có vậy, chiếc xe tải chở ống thép nặng hàng tấn này khi phanh gấp ở đèn đỏ, dây buộc căng thẳng đột ngột đứt, hàng tấn ống thép đổ ập xuống. May mắn là xe trắng này đi nhanh. Nếu xuất phát chậm một chút, đúng lúc đang ở bên cạnh xe tải, thì kết cục có thể bị ép thành tấm sắt. Ống thép có khối lượng lớn, quán tính lớn. Một khi xe tải gặp tình huống bất ngờ, như trong những tình huống này, xe trước đột ngột phanh, sợ bị đâm từ phía sau nên đột ngột chuyển làn, khiến xe tải phải phanh gấp. Dưới tác động của lực quán tính khổng lồ, ống thép lập tức lao về phía trước và xuyên thẳng qua buồng lái. Tài xế xe tải có thể phải trả giá bằng mạng sống. Vì vậy, nhiều tài xế xe tải chở ống thép khi gặp tình huống bất ngờ không dám phanh gấp thì sẽ dẫn đến va chạm từ phía sau. Còn đối với xe nhỏ, ở giữa xảy ra tai nạn, chắc chắn là vô cùng nguy hiểm. Để tránh tai nạn tương tự, khi chúng ta lái xe và gặp xe tải chở ống thép, nhất định phải tìm cách vượt qua càng sớm càng tốt, tránh xa nó. Nhưng trong quá trình vượt, rất dễ gặp phải túi tử thần. Nếu không cẩn thận sẽ khiến chúng ta rơi vào nguy hiểm. Hãy xem tình huống tài xế sẽ quay video nhìn thấy xe chở ống thép phía trước và cố gắng vượt nhanh. Nhưng trong quá trình vượt, xe đen phía trước không thể tách khoảng cách với xe tải mà mạo hiểm tăng tốc. Không những không vượt được xe tải chở ống thép mà còn rơi vào túi tử thần nguy hiểm. Khu vực này chính là túi tử thần mà các tài xế lão làng thường nhắc tới. Một khi mạo hiểm lao vào, xe trước và xe tải không tách được khoảng cách, chúng ta sẽ bị kẹt ở giữa, buộc phải đi song song với xe tải trong thời gian dài. Phía trước có xe chắn, bên trái là lan can, bên phải là xe tải. Nếu bị xe sau đâm thì không thể tránh được. Xong rồi, tuyệt vời, rồi. Hoặc nếu xe trước phanh gấp, chúng ta không có bất kỳ không gian nào để chuyển làn tránh né. Dù chúng ta có phanh kịp cũng dễ bị xe sau đâm vào. Đó chính là sự nguy hiểm của túi tử thần. Vậy khi gặp tình huống này, chúng ta phải xử lý thế nào? Đầu tiên, khi vượt xe tải, nếu phát hiện xe trước không thể tách khỏi xe tải, cần nhận ra ngay khu vực này chính là túi tử thần. Đừng mạo hiểm lao vào, đồng thời lập tức giảm tốc để kéo giãn khoảng cách. Giữ khoảng cách với xe tải từ 5 đến 10 mét, tức khoảng một chiều dài xe. Như vậy, dù xe sau không phanh kịp, chúng ta vẫn có khoảng 5 đến 10 mét khoảng cách an toàn để chuyển làn. Đợi đến khi xe trước và xe tải có khoảng cách 10 đến 20 mét, lúc đó mới nhanh chóng tăng tốc vượt. Như vậy sẽ tránh được nguy hiểm từ túi tử thần. Hãy xem một tình huống xử lý mẫu mực của một tài xế lão làng với túi tử thần hỗ trợ xe tải phía sau. Nhanh, xe tải đè bẹp. Nhanh, tăng tốc. Làn khẩn cấp, đi. Trời ơi! Tôi thấy rồi, nhìn về phía trước. Khi chuẩn bị vào túi tử thần và thấy phía sau có xe tải lớn, tài xế sẽ quay video ngay lập tức nhận ra nguy hiểm. Xe phía trước không thể tăng tốc được. Nếu xe tải phía sau không phanh kịp thì anh ta sẽ bị kẹp giữa và bị đâm từ phía sau. Vì vậy, anh ta lập tức giảm tốc, kéo giãn khoảng cách với xe tải bên cạnh, thoát khỏi khu vực túi tử thần. Ngay khi anh ta vừa thoát khỏi túi tử thần, anh ta đã quan sát thấy xe tải phía sau không phanh kịp. Vì vậy, anh ta ngay lập tức chuyển làn để làn khẩn cấp, đi. Nếu chậm một chút nữa, xe quay video sẽ bị đâm từ phía sau. Trong những tình huống này còn có một chi tiết đáng để chúng ta học hỏi. Hãy lắng nghe. Tôi sợ xe tải phía sau. Khi có xe tải lớn đi phía sau, tài xế đã quan sát qua gương chiếu hậu để kiểm tra tình trạng di chuyển của đối phương, bởi vì xe tải thường không phanh kịp và dễ đâm đuôi. Vì vậy, khi chúng ta gặp phải tình trạng tắc đường bất ngờ, giữ khoảng cách an toàn đến 10 mét với xe trước, nhất định phải quan sát gương chiếu hậu ngay lập tức để theo dõi xe phía sau, đặc biệt khi xe phía sau là xe tải lớn. Một khi thấy xe đó còn cách 10 mét mà tốc độ vẫn trên 40 km/h thì phải nhận ra rằng nó chắc chắn không phanh kịp. Lúc này nhất định phải nhanh chóng chuyển sang làn bên cạnh. Khoảng cách mà bạn tạo ra có thể chính là thứ giúp bạn tránh bị đâm từ phía sau, đặc biệt là khi phía trước cũng là xe tải. Chúng ta nên đi về phía làn xe nhỏ. Dù có bị đâm từ phía sau, xe cũng sẽ bị đẩy sang làn bên cạnh, chứ không bị kẹp giữa hai xe tải và trở thành bánh tráng kẹp.